Tây Ninh, vùng đất linh thiêng với núi Bà Đen, Linh Sơn Thánh Mẫu và thánh đường Cao Đài Giáo. Cùng với tín ngưỡng, người dân hiền hòa, hiếu khách, nơi đây còn được thiên nhiên ban tặng những loại dược thảo quý, đặc biệt cây hoàng ngọc. Cây hoàng ngọc không chỉ được dân gian ca tụng qua thực tế sử dụng, mà đã được khoa học Việt Nam và quốc tế nghiên cứu chứng minh bằng các công trình khoa học. Viện Hóa học thuộc Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã công bố kết quả từ một đề tài nghiên cứu rễ cây hoàn ngọc 7 năm tuổi. 4 loại chất được phân lập thành công từ loại rễ cây này có tác dụng ức chế khối u, ung thư và ức chế sự phát triển của virus HIV. Hiện sáng chế cũng đã được lựa chọn sản xuất thử nghiệm trong năm 2011 và nằm trong chương trình nghiên cứu khoa học công nghệ trọng điểm quốc gia phát triển công nghiệp hóa dược đến năm 2020. 7 Nga, người đầu tiên phát triển độc quyền thương hiệu cây hoàng ngọc bằng thương mại hóa và chủ trì đề tài chủ nhiệm dự án cấp nhà nước nghiên cứu về loại cây này. Bà đã cùng các nhà khoa học của Viện Hàn Lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam nghiên cứu chứng minh tác dụng của rễ cây đối với bệnh ung thư, cũng như nắm trong tay nhiều bí quyết từ khâu nuôi trồng, sơ chế và phương pháp chiết xuất cây hoàng ngọc. Từ những năm đầu của thập niên 90, các nhà khoa học Việt Nam đã có những nghiên cứu khoa học về lá cây hoàng ngọc trong việc nâng cao sức khỏe cơ thể. Phân tích thành phần khoáng vi lượng, ngoài những chất cơ bản có lợi cho sức khỏe, lá cây hoàng ngọc chứa hàm lượng sắt cao hơn nhân sâm, gấp 14 lần con vẹm, gấp 21 lần can lợn, gấp 28 lần đậu tương, tổng axit amin không thay thế, cao hơn lá chè xanh, gấp 21 lần lá vối. Các nhà khoa học Thái Lan đã chứng minh tác dụng hạ đường huyết của lá cây hoàng ngọc trên lâm sàng và tác dụng ngăn chặn các biến chứng cho bệnh tiểu đường gây ra và tăng cường chức năng gan, thận. Theo báo cáo kết quả nghiên cứu của đề tài cấp nhà nước, rễ cây hoàng ngọc 7 năm tuổi thu hái tại doanh nghiệp Hoàng Ngọc 7 Nga Tây Ninh chứa một số hợp chất triterpen như lutein, lubenol, betulin, axit folic. Các chất này đã được thử nghiệm hoạt tính tiêu diệt tế bào trên ung thư vú, ung thư gan, ung thư biểu mô. Trên thử nghiệm lâm sàng, các chất này cũng được chứng minh hiệu quả tiêu diệt tế bào ung thư trên khối u thực nghiệm đạt 63,85% so với thuốc trị ung thư cisplatin 80%. Đặc biệt, việc sử dụng hoàng ngọc hoàn toàn không gây độc tính ảnh hưởng đến chức năng gan, thận, các cơ quan khác của cơ thể. Ngược lại còn được chứng minh có khả năng ảnh hưởng và thay đổi hệ miễn dịch theo chiều hướng tốt hơn sau khi sử dụng thời gian dài. Betulin đã được chứng minh có hoạt tính chống ung thư, bảo vệ tế bào gan, ngăn ngừa trúng độc cấp do cồn. Hiện đang là thành phần chính của một số thuốc điều trị viêm gan, chống cúm, phòng lao. Trong điều trị bệnh ung thư, bệnh gan, Betulin bảo vệ tế bào gan khỏi bị tổn thương bởi các tác nhân lý, hóa, xạ trị, hồi phục chức năng gan. Các nhà khoa học Mỹ, Nga đã phát hiện và chứng minh cơ chế ức chế sự hoạt động của virus HIV của Betulin như sau. HIV xâm nhập vào tế bào miễn dịch cơ thể chúng ta nhờ vào một loại protein gắn kết với màng tế bào có tên gọi là RB41. Betulin có khả năng phong tỏa protein RB41, từ đó ngăn chặn quá trình xâm nhập vào tế bào lành của HIV. Chất lutein được đánh giá là tác nhân có tiềm năng điều trị căn bệnh ung thư tuyến tụy. Loại bệnh này hiện đang là sự thách thức với y học hiện đại, bởi tế bào bệnh không chỉ kháng thuốc mà còn làm giảm khả năng điều trị lý hóa do sự rối loạn của hệ thống hoạt hóa protein khối, ngăn cản sự hoạt động của thuốc phân hủy tế bào ung thư. Trong thử nghiệm trên tế bào bệnh ung thư tuyến tụy, lutein có khả năng áp chế RAS-oncoprotein và do đó không chỉ khống chế tế bào bệnh phát triển mà còn giết chết chúng. Ở nồng độ rất thấp, lutein đã có khả năng giết chết các tế bào ung thư tuyến tiền liệt. Theo đánh giá của các nhà khoa học Hồng Kông, lutein có hiệu quả điều trị cao gấp nhiều lần so với biệt dược trị ung thư nổi tiếng trên thị trường cisplatin, do giảm được nhiều gấp 3 lần số tế bào bệnh. Ngoài ra, nếu kết hợp lutein với cisplatin, có thể tăng hiệu quả điều trị khối u lên gấp 40 lần. Các nhà khoa học Việt Nam cho biết, hàm lượng các chất nói trên được tìm thấy trong rễ cây hoàng ngọc 7 năm tuổi được thu hái tại doanh nghiệp tư nhân trà Hoàng Ngọc 7 Nga Tây Ninh rất cao. Có sự ảnh hưởng bởi các yếu tố khí hậu, thổ nhưỡng Tây Ninh kết hợp với cách trồng, chăm sóc, thu hái.
Hiệu quả không tự nhiên mà có, là nhà sản xuất đầu tiên lâu năm nhất và có nghiên cứu khoa học, Bảy Nga biết chọn đất nào là phù hợp với hoàng ngọc, thổ nhưỡng để cây sinh trưởng phát triển tốt nhất. Doanh nghiệp đã từng thử nghiệm trồng hoàng ngọc một số nơi, nhưng theo kết quả nghiên cứu thì chưa nơi nào có hàm lượng hoạt chất nhiều bằng trồng trên đất Tây Ninh. Đặc điểm hình thái của cây phải được nhà khoa học nhận dạng, định danh. Trồng vào mùa vụ nào hợp nhất, tưới nước, bón phân gì sao cho nâng cao hàm lượng. Cách thu hái mùa nào, hái lá già hay lá non, rễ bao nhiêu tuổi. Cây hoàng ngọc theo nghiên cứu là tốt, là ức chế ung thư, phải 7 năm tuổi. Sơ chế làm sao để giữ được hàm lượng hoạt chất có trong lá cây, rễ cây. Tại vùng trồng của chúng tôi, 40 hecta cây hoàng ngọc được chủ động trồng hơn 20 năm. Chúng tôi quy hoạch cây từng năm, đảm bảo có nguồn rễ cây 7 năm dồi dào, lan trà và đáp ứng nhu cầu chiết xuất, đóng viên nang. Khi sử dụng dược liệu, chúng ta nên lưu ý chọn nhà sản xuất, chọn hàng chính hiệu, tránh hàng nhái, hàng giả nhằm bảo vệ sức khỏe của mình và người thân. Trà Hoàng Ngọc Bảy Nga Tây Ninh là một trong số ít những sản phẩm có công trình nghiên cứu và trúng tuyển hoàn thành đề tài dự án cấp quốc gia. Trên cơ sở kết quả nghiên cứu khoa học của các nhà khoa học trong nước, tạp chí khoa học uy tín quốc tế Planta Medica của Đức đã công bố kết quả nghiên cứu khoa học về cây hoàng ngọc ra thế giới. Đây cũng chính là sản phẩm vinh dự nhận giải nhất giải công nghiệp thực phẩm toàn cầu IQ Boss năm 2014. Tại nhà máy sản xuất đạt chuẩn ISO 22000 do Đức cấp chứng nhận, Hoàng Ngọc Bảy Nga đầu tư đầy đủ trang thiết bị, máy móc hiện đại nhằm phục vụ yêu cầu sơ chế trong điều kiện nhiệt độ chuẩn, đủ để tiêu diệt vi khuẩn mà vẫn giữ tối đa dược tính. Mỗi nguyên liệu như lá, rễ, hoa cúc, hoa ngâu đều có những công đoạn sấy khô khác nhau. Doanh nghiệp đầu tư dây chuyền tự động từ khâu phối trộn đến đóng gói, ngày càng nâng cao chất lượng sản phẩm. Bằng việc đầu tư nghiên cứu khoa học bài bản, phối hợp cùng các chuyên gia đầu ngành, doanh nghiệp ngày càng đa dạng dòng sản phẩm. Với dòng sản phẩm dạng viên nang Tanu là kết quả độc quyền từ đề tài nghiên cứu khoa học cấp nhà nước, và các sản phẩm trà hòa tan hoàng ngọc yến xào, nano curcumin, đông trùng hạ thảo cũng đã có mặt trên thị trường với giá thành hợp lý, sản phẩm mang lại tác dụng hiệu quả trong quá trình điều trị bệnh. Cây hoàng ngọc, loại thảo dược chỉ mới được biết đến khoảng 20 năm trở lại đây. Loại cây được tiến sĩ khoa học Trần Công Khánh phát hiện đem về từ rừng Cúc Phương, nhưng hàm lượng các hoạt chất quý của cây hoàng ngọc chỉ có nhiều khi trồng ở vùng đất Tây Ninh. Ông bà Bảy Nga đã phối hợp với các nhà khoa học nghiên cứu và tìm ra nhiều hoạt chất có khả năng hỗ trợ điều trị được nhiều loại bệnh, đặc biệt kháng được siêu vi khuẩn HIV, ức chế sự phát triển của các khối u. Từ cây thuốc dân gian, sản phẩm trà từ cây hoàng ngọc được các nhà khoa học quốc tế vinh danh công dụng để phục vụ con người. Năm 2011, trên cơ sở kết quả nghiên cứu khoa học của các nhà khoa học trong nước, tạp chí khoa học uy tín quốc tế Planta Medica của Cộng hòa Liên bang Đức đã công bố kết quả nghiên cứu khoa học về cây hoàng ngọc ra thế giới. Năm 2014, sản phẩm trà sản xuất từ cây hoàng ngọc đoạt giải Khoa học công nghệ lương thực thực phẩm toàn cầu do Liên minh Khoa học Lương thực thực phẩm thế giới IUFOS trao. Trà hạt ngọc này đem lại cái quý giá nhất cho tôi và gia đình tôi và họ hàng nhà tôi. Người Việt Nam có thể làm được nhiều việc tốt và dựa trên những tài nguyên của Việt Nam có thể đưa ra được những sản phẩm tốt không chỉ cho người Việt Nam mà cho cả thế giới nữa. Không chỉ là người Việt Nam đã được dùng có kết quả rồi thì chúng tôi cũng muốn cả thế giới đều phải biết cây thuốc của Việt Nam nó có nhiều cái khả năng, nhiều cái công dụng. Vào thời điểm trước năm 2000, người cha của bà Bảy Nga không may bị bệnh ung thư đại tràng, bệnh viện trả về nhà. Bà lấy lá, rễ, hoàng ngọc, xay nhuyễn cho ông uống. Sau một thời gian kiên trì thử dùng, điều kỳ diệu là ông đã khỏe lại và ông sống với con cháu đến 90 tuổi. Như để cảm ơn cuộc đời, bà Bảy Nga đã đi lấy lá hoàng ngọc, thường ngày đun nước cho người dân uống miễn phí tại khu vực Tòa Thánh Tây Ninh. Hiệu quả cũng thật bất ngờ, rất nhiều người bệnh trước đây cũng đều khỏe lại. Từ khi ông bà Bảy với thiện tâm đem cây thuốc hoàng ngọc giúp cho những bệnh nhân nghèo, loại trà chế biến thủ công lúc đầu đã giúp nhiều người thuyên giảm bệnh tật. Để tiện dụng và sản phẩm luôn giữ được những chất tốt cho sức khỏe, ông bà Bảy suy nghĩ, học hỏi, rồi đầu tư dây chuyền sản xuất trà, dạng trà túi lọc.
Với công nghệ đã được các nhà khoa học Đức rất khắt khe cấp bằng chứng nhận ISO 22000 phiên bản 2005. Còn quy trình sản xuất sạch gọi là organic ấy đã được gia đình ông bà Bảy tự áp dụng từ rất lâu. Trà túi lọc Hoàng Ngọc ngày càng được nhiều người dân mọi miền tin dùng. Tuy nhiên, ông bà Bảy vẫn thấy đau đáu, cần phải làm sáng tỏ về công dụng thực sự của loại cây Hoàng Ngọc này. Các nhà khoa học nói rằng thôi bỏ qua ý tưởng đó đi, tại vì cái đó là huyền hoặc lắm, không dễ gì tìm được cây thuốc Việt Nam mà nó có khả năng kháng HIV hay nó có ức chế được khối u được. Tại vì chúng tôi có đi nữa thì các chị cũng không khai thác được, tại vì cái hàm lượng hoạt chất nó không thuyết phục được. Tôi quyết tâm đi theo con đường này. Tôi vẫn nằng nặc và nói với các nhà khoa học, hãy theo tôi và đi đến từng nhà của những người dùng trà tôi, dùng rễ Hoàng Ngọc của tôi đã có kết quả như thế này thế kia, các anh mới chịu vào cuộc. Viện Hóa học thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, nơi ông bà Bảy Nga tìm đến, trở nên thân thuộc từ nhiều năm nay. Điều may mắn với ông bà Bảy là khi đến đây đã được tiếp xúc với giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Hùng, một chuyên gia đầu ngành nghiên cứu về các cây dược liệu Việt Nam. Tiến sĩ Nguyễn Văn Hùng đã tận tâm đưa các mẫu thử dược tính trà Hoàng Ngọc đi kiểm nghiệm. Nhiều hoạt chất quý đã tìm ra. Ông đã đề xuất đưa cây Hoàng Ngọc vào đề tài nghiên cứu khoa học cấp nhà nước, kỳ vọng khẳng định giá trị y học của cây dược liệu này. Tôi thấy rằng là đây là một cơ hội có thể đưa cái đề tài này trở lại. Và cũng vào dịp đó thì chương trình hóa dược mở ra các cái đề tài nghiên cứu ở cấp nhà nước. Và tôi có đề xuất cái cây này với cái sự hết sức đồng tình của chính quyền, ủy ban hành chính của Tây Ninh Cỏ. Thế và chương trình hóa dược năm 2010 đã phê duyệt một cái đề tài nghiên cứu thăm dò. Đây là lần đầu tiên một chương trình khoa học của nhà nước cấp cho một doanh nghiệp tư nhân. Trong suốt 2 năm hoạt động ấy thì chúng tôi đã nghiên cứu thành phần hóa học của rễ cây Hoàng Ngọc, đã tìm ra một loạt những cái hợp chất quý, ví dụ axit formolic là một cái hoạt chất mà có khả năng ức chế khối u. Betulin là một cái tiền chất để tạo ra cái betulinic acid, là một cái hợp chất mà có thể khả năng kháng siêu vi trùng HIV. Từ kết quả của đề tài nghiên cứu khoa học, chương trình hóa dược của chính phủ do Bộ Công Thương điều hành, xét duyệt, hỗ trợ kinh phí 2 tỷ 700 triệu đồng cho doanh nghiệp trà Hoàng Ngọc, Bảy Nga tiếp tục hoàn thiện quy trình sản xuất các sản phẩm từ cây Hoàng Ngọc. Quy trình chiết xuất và tinh chế rễ cây Hoàng Ngọc thành cao cô đặc dạng miếng này là nguyên liệu cho việc sản xuất viên nang Tanugon, Tanukrin, có rất nhiều công dụng hỗ trợ điều trị đặc biệt. Cái thành phần của rễ cây Hoàng Ngọc có nhiều cái chất quý như là bentolin, axit formolic hay là những chất quý khác nữa, nó nằm trong cái dạng cao này. Sau khi ta phân lập thành ra cái chất mà nó có thể dùng để kháng khối u, kháng HIV. Nhìn xưởng chế biến này, một số người cho rằng không khó để đầu tư. Song điều quan trọng nhất là sản phẩm phải đạt những tiêu chuẩn khắt khe của Bộ Y tế và các tổ chức y học quốc tế. Đây được coi là một nỗ lực vượt bậc của doanh nghiệp do ông bà Bảy Nga khởi dựng. Cái doanh nghiệp phải tự theo dõi cái quá trình sản xuất, nó đảm bảo mọi cái tiêu chuẩn của một sản phẩm. Đấy không phải là một việc dễ dàng. Ngay đối với một cơ quan nhà nước khổng lồ để đưa ra một sản phẩm cũng rất là khó khăn. Mà đây chỉ có ông bà Bảy Nga và gia đình cùng với những người cộng sự. Cùng với hợp chất Tritecpen có hoạt tính sinh học giá trị như lupeol, betulin và lupenons, các nhà khoa học còn tìm ra hoạt chất Palatilignan và họ đã gắn với tên người có công tìm ra Palatilignan B-Nga-TN, tức Bảy Nga Tây Ninh. Các hoạt chất đặc biệt có trong trà Hoàng Ngọc này hấp dẫn các nhà khoa học để nghiên cứu sản xuất ra dược phẩm mới có hoạt tính cao để điều trị bệnh tật, hỗ trợ phòng chống khối u, HIV/AIDS. Chứa đựng những đặc tính ưu việt, sản phẩm trà sản xuất từ cây Hoàng Ngọc đã vinh dự được trao giải Khoa học Công nghệ Lương thực Thực phẩm Toàn cầu năm 2014. Một chân trời mới đã mở ra cho sản phẩm dược liệu của Việt Nam bằng sự nỗ lực của con người Việt Nam. Với doanh nghiệp Hoàng Ngọc và với anh chị Bảy, đó là vượt lên tất cả những sự thị phi, vượt lên cả những sự hiểu lầm của cả những cái cơ quan chức năng để mà tiếp tục cái công việc nghiên cứu của mình, cái công việc của mình trong kinh doanh của mình để đi thành công. Mong rằng những người dân Việt Nam mình trở về với cây thuốc Việt Nam. Và khi được cho người Việt Nam rồi thì nhân loại chúng ta rất cần nó. Chúng tôi có nhiều hy vọng để có thể đưa cái sản phẩm này ra xa hơn với người nước ngoài
để họ hiểu về người Việt Nam ta hơn, họ yêu mến người Việt Nam ta hơn qua cái sản phẩm của mình. Mặc dù đã bước sang cái tuổi xưa nay hiếm, khát khao cháy bỏng của ông bà Bảy Nga về cây hoàng ngọc luôn là động lực tiếp bước cho ông bà tới đỉnh cao mới, đưa dược liệu Việt Nam ra thế giới. Hoàng ngọc Bảy Nga Tây Ninh, bao kiếp người đã hồi sinh, bao nhà khắc ghi ân tình, vầng dương chiếu soi trái tim chân chính.